Thương Vũ Kiếp, tập 21, Vị Thần Đoản Mệnh, kỳ 4, Vũ trụ bi thương 2. Nơi thế gian trần tục, thân xác Lục Thanh vẫn tĩnh lặng đã tọa song bàn. Thế nhưng, nguyên thần của chàng đang không ngừng thăng lên mãi, vượt khỏi cõi trần, vượt khỏi không gian của tầng vũ trụ thứ 10. Xuyên qua tầng tầng thiên thể, tinh hà xoay chuyển, Lục Thanh mang theo lòng kinh hoàng và sự tán thán tột độ khi dần nhận ra chân tướng. Chàng phát hiện ra rằng, người đàn ông mang tên Uông Kiến Quốc đang đắm chìm dưới thế gian kia, vốn dĩ là một sinh mệnh trang nghiêm thần thánh vô cùng. Ở mỗi một tầng vũ trụ, ngày ấy đều từng hiển hiện với hình tượng vĩ đại, từng ký thề ước cùng chúng thần, mang theo vô số thiên thể to lớn hạ thế với kỳ vọng đắc được đại pháp. Thế nhưng bi kịch thay, Ngài lại trầm mê quá sâu trong cõi người. Đã gặp đại pháp mà lại để lướt qua thân, khiến cho hy vọng của vô số thiên thể vĩ đại phút chốc hóa thành bọt nước. Nguyên thần chàng không ngừng thăng lên thấu tận cội nguồn. Nhưng khi đến một tầng vũ trụ nọ, Lục Thanh bỗng cảm thấy không thể tiến thêm được nữa. Đây đã là cực hạn cao nhất của sinh mệnh chàng, trong khi căn nguyên của vị thần vĩ đại kia vẫn chưa đến đỉnh điểm. Trước uy nghiêm rộng lớn không thể dung nạp, Lục Thanh cung kính quỳ trên đóa thanh liên, chắp tay hợp thập, khẩn cầu sư tôn vĩ đại gia trì. Ngay khoảnh khắc ấy, một luồng hào quang chợt lóe sáng. Trên đỉnh đầu Lục Thanh xuất hiện một pháp luân lớn đang xoay chuyển mạnh mẽ. Từ pháp luân tỏa ra vầng sáng màu đỏ rực rỡ, hoàn toàn bao bọc lấy nguyên thần chàng, chở che và bảo vệ chàng khỏi sự giải thể tức khắc giữa áp lực tột cùng của vũ trụ vô biên. Cùng lúc đó, từ tầng không gian của sinh mệnh vĩ đại trước mặt, một cột ánh sáng nhu hòa màu xanh lam phóng ra. Đó chính là ánh sáng bản nguyên sinh mệnh của Lục Thanh, một con đường thăng hoa được ý chí vĩ đại kia đặc biệt khai mở. Dưới sự dẫn dắt của cột sáng xanh ấy, cùng sự gia trì uy lực của pháp luân, Lục Thanh tiếp tục tiến sâu vào vũ trụ mênh mông bất tận. Chàng đã du hành qua 10 tiểu kiếp dài đằng đẵng mới có thể nhìn thấu trọn vẹn lịch sử bi tráng tột cùng của vị chủ đại khung trang nghiêm này. Tại cảnh giới cao tối hậu, một khung cảnh vĩ đại mở ra. Sinh mệnh đang hiện diện trước mắt Lục Thanh, chính là chủ của một đại khung vô lượng vô biên. Vị chủ đại khung khổng lồ, uy nghiêm, từ không gian cao tột cùng, nhìn xuống nguyên thần Lục Thanh bé nhỏ từ hạt bụi. Trái tim Ngài bỗng trào dâng sự thê lương vô hạn, cùng nỗi ngưỡng mộ sâu sắc. Ngài lặng lẽ rơi lệ, từng giọt nước mắt lăn dài. Mỗi một giọt nước mắt rơi xuống là một tầng vũ trụ, mỗi một giọt nước mắt là một tầng thiên thể sáng ngời. Trong thanh âm rung chuyển cõi thương khung, vị chủ vĩ đại cất lời thả lộ cùng Lục Thanh. Ngài kể rằng, vì muốn cứu độ đại khung thiên thể to lớn của chính mình, Ngài đã ở ngay tại cảnh giới vĩ đại này, trang nghiêm ký thể ước sinh tử với vạn vương chi vương, vạn chủ chi chủ. Vì chúng sinh, Ngài đã từ bỏ vinh quang tối cao, dấn thân vào hành trình giáng hạ xuống tầng tầng không gian vũ trụ đầy hiểm nguy. Nhưng giọng nói của Ngài bỗng nghẹn lại, mang theo nỗi uất hận và bi ai tột cùng. Ngài nức nở thốt lên. Tại không gian tầng vũ trụ thứ 10, ta lại ký ma ước cùng cửu thế lực. Bọn chúng đã nhẫn tâm lừa gạt Ngài. Mỗi khi sinh mệnh chân chính của Ngài sắp thức tỉnh nơi nhân gian để đắc pháp, chúng thần ở tầng thứ 10 lại ra tay ngăn trở. Bọn chúng dùng ma ước để khuếch đại, gia cường quan niệm người thường, che lấp đi chân tính sáng ngời, chỉ để lợi dụng Ngài, sau đó đánh Ngài hạ địa ngục để vĩnh viễn tiêu hủy. Lời thốt ra, hòa cùng tiếng khóc. Vị chủ đại khung khóc thành tiếng thê thiết. Tiếng khóc của Ngài chấn động toàn bộ vũ trụ. Không gian rung chuyển, tinh hà chấn động. Và rồi, sinh mệnh trong tất cả các tầng vũ trụ, toàn bộ chúng sinh trong đại khung khổng lồ của Ngài, đều bị ép nhật vào nỗi đau thương tột độ của ý chí vĩ đại này. Tất thảy nhất tề rơi lệ khóc than, tạo nên một bản bi ca vang vọng cả đất trời. Giữa muôn vàng tiếng khóc xé rách thương khung, vị chủ vĩ đại hướng về phía đệ tử Đại Pháp Lục Thanh, hà mình thỉnh cầu. Người đã đến được đây, xin hãy giúp công bố chân tướng của ta khắp thiên hạ, giúp chúng thần nào đang trầm mê cõi người kia có cơ hội thức tỉnh. Chỉ mong các vị có thể cứu được càng nhiều vũ trụ hơn nữa. Đây là thỉnh cầu cuối cùng của ta. Nói đoạn, vị thần tối cao ấy bật khóc thảm thương, rồi hạ mình hành đại lễ ngũ thể đầu địa trước Lục Thanh. Dưới sự gia trì của Pháp Luân, Lục Thanh trang nghiêm gật đầu ưng thuận. Tâm nguyện cuối cùng đã được phó thác, vị chủ đại khung không còn vướng bận, nhưng sự bi thương này đã bao trùm lấy toàn bộ đại khung vũ trụ. Và rồi, một thảm kịch kinh thiên động địa bắt đầu. Lục Thanh tận mắt chứng kiến, từ tầng vũ trụ thứ 10, đại khung khổng lồ này bắt đầu giải thể. Từng tầng vũ trụ, từng tầng thiên thể,
Mọi vật chất nổ tung, vỡ vụn ra hệt như vô vàn quả bom nguyên tử đang nổ đồng loạt. Trong sự đau thương vô bờ của vị chủ đại khung, hằng hà sa số sinh mệnh và tinh hà dần tan biến, vĩnh viễn hóa thành hư không. Sinh mệnh vĩ đại ấy đã tự tay giải thể trọn vẹn mọi thiên thể vũ trụ bên dưới của mình. Giữa cõi hư vô tĩnh lặng, Ngài lại một lần nữa hành đại lễ ngũ thể đầu địa với thương khung bao la, khóc lóc hướng lên trời cao cầu khấn bằng tất cả sự tuyệt vọng. Sư tôn vĩ đại ơi, vị vạn vương chi vương vĩ đại, xin tha thứ cho việc con đã phá vỡ thể ước. Ngay lúc ấy, thân thể khổng lồ, rực rỡ của Ngài bắt đầu xuất hiện những vết nứt chằng chịt, tựa như chỉ một cái chớp mắt nữa thôi, toàn bộ sinh mệnh tốn cao ấy sẽ hoàn toàn vỡ nát. Đứng trước cảnh tượng bi tráng ấy, Lục Thanh không kìm được, bật khóc thảm thiết. Chàng hướng về hư không gào lên bằng tất cả sinh mệnh. Sư phụ ơi, xin Ngài cứu lấy ông ấy. Ngay khoảnh khắc vỡ nát cận kề, một luồng ánh sáng từ bi màu vàng kim vĩ đại chói lọi bừng lên, phủ ngập khắp bầu trời. Giữa hào quang vô biên vô tế ấy, xuất hiện một lòng bàn tay cự đại vô tỷ, rộng lớn đến mức đủ che chắn toàn bộ vòm trời. Bàn tay vàng kim ấy chậm chậm vươn ra, vô cùng dịu dàng, nâng lấy vị chủ đại khung đang khóc lóc thê lương vào trong lòng bàn tay. Ánh sáng vàng kim từ bị bủa vây, thẩm thấu và lập tức tu bổ lại hết thảy những vết thương vĩnh hằng của sinh mệnh đáng thương ấy. Vị chủ đại khung dừng ngừng khóc, sinh mệnh khôi phục lại sự thánh khiết vốn có ban đầu. Một thanh âm uy nghiêm vang vọng bảo với Lục Thanh. Vị chủ đại khung này đã được xóa đi toàn bộ những ký thệ và ký ức đau thương trong quá khứ. Ngài sẽ được bắt đầu lại một hành trình vũ trụ hoàn toàn mới. Thế nhưng, vì thể ước đã vỡ, vô lượng thiên thể to lớn ngày xưa của Ngài đã vĩnh viễn mất đi. Tất cả đều phải bắt đầu lại từ đầu. Pháp luân xoay chuyển, vũ trụ xoay vần. Trong chớp mắt, nguyên thần Lục Thanh đã vượt không gian, trở lại bên trong đại bạch liên hoa của Tôn Nguyệt Hương. Vừa mở mắt, chàng lại thấy cái vỏ người mang tên Uông Kiến Quốc vẫn đang quỳ gục trước mặt mình mà khóc than. Thế nhưng, Lục Thanh biết rõ, phần thần tột cùng của ngài ấy đã buông bỏ quá khứ, đi vào vũ trụ mới. Cái thân xác đầy nghiệp lực và quan điểm đang gục khóc trước mắt chàng đây, giờ chỉ còn lại một cái vỏ rỗng tuyết mang nặng tội nghiệp, sẽ mãi mãi bị đày đọa, khóc than vĩnh hằng trong hoàng ngục. Nhìn sang bên cạnh, Lục Thanh thấy vị thần đỏ máu, kẻ đại diện cho sự thao túng của cựu thế lực, vẫn mang vẻ mặt kiêu ngạo mà ngu xuẩn. Ngọn lửa phẫn nộ trào dâng, Lục Thanh lao ra khỏi đóa bạch liên hoa. Chàng chỉ thẳng tay vào vị thần u tối đó, dùng toàn bộ uy lực dõng dạc tuyên cáo đanh thép. Cái thế kia, các ngươi ắt sẽ phải gánh chịu tội lỗi mà các ngươi đã làm, các ngươi ắt sẽ bị chúng thần hủy diệt. Lời phán xét vừa dứt, một luồng ánh sáng trắng rực rỡ chớp lên. Nguyên thần của Lục Thanh cùng Tô Nguyệt Khương từ từ tan vào hư không, biến mất khỏi không gian u ám, để lại vị thần kiêu ngạo kia đứng lặng mình, âm thầm ngẫm nghĩ và run sợ trước lời trách cứ đầy phẫn nộ vừa rồi của Lục Thanh. Xin mời quý vị đón xem tập tiếp theo của Thương Vụ Kiếp. Câu chuyện quý vị vừa nghe được kể lại từ nguyên tác Thương Vụ Kiếp của Chánh Kiến Net. Để đọc trọn vẹn thiên truyện, xin mời quý vị ghé thanh trang Chánh Kiến, chánh kiến.org.